Xin chào các bạn. Vương quốc Anh, tên chính thức là Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Iceland. Đây là một nhà nước quân chủ lập hiến nằm ở ngoài khơi phía tây bắc của lục địa châu Âu với diện tích là 242.900 km² và là nơi sinh sống của 67.281.000 người. Vương quốc này được cấu thành bởi 4 quốc gia, bao gồm England, Scotland, xứ Wales và Bắc Iceland. Trong khi England chịu sự quản lý trực tiếp của chính phủ Vương quốc Anh, thì 3 quốc gia còn lại đều có chính phủ riêng của mình, và mỗi quốc gia lại có quyền hạn khác nhau. Nhìn trên bản đồ, chúng ta dễ dàng nhận thấy Vương quốc Anh này chỉ có một đường biên giới đất liền tiếp giáp với Iceland ở phía tây, còn lại gần như 4 bề đều được bao bọc bởi Đại Tây Dương. Nhìn chung thì đường bờ biển của quốc gia này khá gồ ghề. Các mũi đất và vách đá có thể được tìm thấy dọc theo một số khu vực của bờ biển. Nổi bật đó là bờ biển Kỳ Jura, trải dài 154 km, nằm ở phía nam Vương quốc Anh, với những vách đá hơn 185 triệu năm tuổi. Còn ở phía bắc, đặc biệt là Scotland, nơi có rất nhiều vịnh hẹp ăn sâu vào đất liền. Điều này đã giúp cho đất nước có lãnh thổ khiêm tốn sở hữu đường bờ biển dài thứ 12 toàn cầu, với chiều dài lên tới 12.429 km. Tuy vị trí ngày nay bị chia cắt, nhưng Vương quốc Anh đã từng là một phần của lục địa châu Âu cho đến cuối kỷ băng hà cuối cùng, tức khoảng 80 triệu năm trước, khi nhiệt độ tăng lên và băng tan đã làm ngập khu vực mà ngày nay gọi là eo biển Manx. Do vậy, cấu trúc địa lý của Vương quốc Anh cũng khá giống với cấu trúc địa lý ở phía bắc lục địa châu Âu, với độ cao giảm dần từ bắc đến nam. Ở phía bắc, Scotland chiếm 1/3 diện tích toàn Vương quốc Anh. Địa hình khu vực này khá gồ ghề, với nhiều dấu tích của những dòng sông băng lớn từ kỷ băng hà cuối cùng. Tại đây có đường đứt gãy Glenmore, bao gồm một loạt các hồ thẳng hàng với nhau. Trong số đó, Loch Ness là hồ lớn nhất. Nó nổi tiếng với con quái vật chưa thể xác định được, mà ngày nay người ta hay nhắc tới cái tên quái vật hồ Loch Ness. Ngay phía nam của Glenmore là Ben Nevis, vốn là tất cả những gì còn lại của một ngọn núi lửa đã tắt, đồng thời là điểm cao nhất của Vương quốc Anh, ở độ cao 1.345 m so với mực nước biển. Scotland cũng có một vùng đất thấp được gọi là thung lũng Midland. Tuy nhiên, nó không hoàn toàn bằng phẳng, mà địa hình bao gồm các ngọn đồi được tạo thành từ những tảng đá núi lửa cao tới 579 m. Từ biên giới với Scotland kéo dài đến tận miền trung England là dãy Pennines. Đây là dãy núi quan trọng nhất của đất nước, với độ cao tối đa chỉ 893 m so với mực nước biển. Hầu hết cảnh quan của Pennines được đặc trưng bởi các đồng cỏ, các gờ đá cuội và hẻm núi đá vôi. Dãy núi cũng được nhiều người coi là một trong những khu vực có phong cảnh đẹp nhất của Vương quốc Anh. Phía nam của dãy Pennines là vùng đồng bằng rộng lớn với những ngọn đồi thấp và thung lũng màu mỡ. Nổi bật trong đó là vùng đồng bằng Fens. Khu vực này nằm cách mực nước biển chỉ vài mét. Cũng tương tự như các khu vực ở Hà Lan, trước đây phần lớn đồng bằng Fens là các vùng đầm lầy nước ngọt và nước mặn, nhưng chúng đã được rút hết nước ra và trở thành một vùng trồng ngũ cốc và rau quả chính của đất nước. Phía tây của England là xứ Wales. Giống như Scotland, phần lớn cảnh quan khu vực này bị chi phối bởi dãy núi Cambria chạy theo hướng bắc nam. Đây vốn là một cao nguyên hoang dã và được mệnh danh là sa mạc xanh của xứ Wales. Phần nhỏ diện tích còn lại là những đồng bằng hẹp ven biển phía nam và phía tây, cũng như những vùng đất thấp ở phía bắc. Trong khi đó, Bắc Iceland lại chủ yếu là những ngọn đồi thoai thoải, những vùng đất thấp và thung lũng màu mỡ, với độ cao trung bình thường không quá 150 m. Ở giữa những vùng đất trũng Bắc Iceland là hồ Loch Ness với diện tích 392 km². Loch Ness chính là hồ nước lớn nhất Vương quốc Anh, đồng thời cung cấp 40% lượng nước của Bắc Iceland. Ngoài ra, Vương quốc Anh còn 3 lãnh thổ phụ thuộc là đảo Jersey, đảo Guernsey và đảo Man. Vương quốc Anh này cũng có tới 14 lãnh thổ hải ngoại, đó là những tàn tích cuối cùng của đế chế Anh, bao gồm Anguilla, quần đảo British Virgin, quần đảo Cayman và Montserrat ở biển Caribe, quần đảo Túc and Caicos và Bermuda ở Bắc Đại Tây Dương. Các khu căn cứ chủ quyền ở Akrotiri và Dekelia tại đảo Ship thuộc Địa Trung Hải, Gibraltar ở bán đảo Iberia phía tây nam lục địa châu Âu, lãnh thổ Ấn Độ Dương thuộc Anh trên biển Ấn Độ Dương, quần đảo Pitcairn nằm ở Nam Thái Bình Dương, quần đảo Falkland, Saint Helena Ascension Tristan da Cunha, Nam Georgia và quần đảo Nam Sandwich ở Nam Đại Tây Dương. Cuối cùng là lãnh thổ Nam Cực thuộc Anh, nằm trong Hiệp ước Châu Nam Cực. Thủ đô của Vương quốc Anh là London. Đây là thành phố đông dân nhất đất nước, với 9.950.000 người sinh sống, đồng thời là một trong những trung tâm tài chính hàng đầu thế giới, chỉ sau thành phố New York của Hoa Kỳ.
Hiện nay, London là nơi đặt trụ sở của Ngân hàng Trung ương Anh, Sở giao dịch chứng khoán London và hơn 100 trong số 500 công ty lớn nhất của châu Âu. Nằm bên bờ sông Thêm hiền hòa của nước Anh, thành phố xa hoa và tráng lệ như một tòa lâu đài trong truyện cổ tích với những công trình kiến trúc lịch sử như tháp London, bảo tàng Anh hay cung điện Buckingham. Bên cạnh những kiến trúc đặc trưng của châu Âu, thì thủ đô của Vương quốc Anh còn mang vẻ đẹp hiện đại của một trong những thành phố giàu có nhất thế giới, với các tòa nhà chọc trời, trung tâm thương mại sầm uất và khu vui chơi giải trí sôi động. Vòng xoay thiên niên kỷ London Eye là một trong những biểu tượng cho kiến trúc hiện đại của đất nước. Với chiều cao 135 m, đây là vòng xoay cao nhất của châu Âu và cũng là địa điểm hoàn hảo để ngắm nhìn toàn bộ khung cảnh của thủ đô. Về khí hậu, tại Vương quốc Anh, người ta thường ví thời tiết thất thường như một người con gái, khi thì ẩm ướt, khi thì nắng ấm, khi thì tuyết rơi. Tại đây chúng ta có thể được trải nghiệm nhiều dạng thời tiết khác nhau trong một ngày. Bạn có thể thức giấc và thấy bầu trời trong xanh, nhưng một lúc sau thì ướt như chuột lột. Tuy nhiên khí hậu tại đây lại ôn hòa hơn nhiều so với những nơi khác có cùng vĩ độ, do nó được điều hòa bởi dòng hải lưu ấm Gulf Stream, với nhiệt độ hiếm khi giảm xuống dưới âm 12 độ C và vượt quá 32 độ C. Lượng mưa trung bình hàng năm ở Vương quốc Anh là khoảng 1.000 mm, nhưng có sự phân hóa từ Tây sang Đông. Tại một số nơi vùng cao phía Bắc và phía Tây nhận được lượng mưa mỗi năm lên đến 5.000 mm, còn phía Đông Nam nhận được lượng mưa ít hơn, chẳng hạn như London thì chỉ có khoảng 600 mm mỗi năm. Về thành phần dân tộc và ngôn ngữ, trong lịch sử, người Anh bản địa được cho là hậu duệ của các nhóm dân tộc khác nhau định cư ở đó từ trước thế kỷ thứ 12, bao gồm người Celt, người La Mã, người Anglo-Saxon, người Viking và người Norman. Vào năm 1110, vua William the Conqueror đã cho những người Do Thái đầu tiên được định cư ở tại đây, và sau đó vào thế kỷ thứ 16 là những người Romani. Ngoài việc xuất cư tới tận thế giới, thì Vương quốc Anh cũng có lịch sử nhập cư quy mô nhỏ đối với những người ngoài châu Âu. Trong đó Liverpool là thành phố có cộng đồng người Anh da đen lâu đời nhất, bắt đầu từ những năm 1730 trong thời kỳ buôn bán nô lệ châu Phi, và cộng đồng người Hoa lâu đời nhất ở châu Âu, bắt nguồn từ sự hiện diện của những người Trung Quốc đi biển trong thế kỷ thứ 19. Kể từ năm 1948, số lượng những người từ Tây Ấn và tiểu lục địa Ấn Độ đã được nhập cư do tình trạng thiếu lao động ở Vương quốc Anh sau Thế chiến thứ hai. Khi gia nhập cộng đồng kinh tế châu Âu vào năm 1973, thì quốc gia này đã phải tiếp nhận các làn sóng di cư từ các quốc gia châu Âu khác. Chính điều này đã tạo nên sự đa dạng sắc tộc ở Vương quốc Anh. Theo số liệu điều tra dân số năm 2011, có 86% dân số của đất nước này là người da trắng, 7,5 là các nhóm dân tộc châu Á, 3,3 là các nhóm dân tộc da đen và 3,2 là các nhóm dân tộc hỗn hợp. Còn về ngôn ngữ, tiếng Anh là ngôn ngữ chính thức của Vương quốc Anh, với hơn 95% dân số có thể nói thành thạo ngôn ngữ này. Bên cạnh đó còn có tiếng Đức và tiếng Pháp là hai ngôn ngữ được giảng dạy phổ biến ở England và Scotland. Còn ở xứ Wales, người dân vẫn thường sử dụng tiếng mẹ đẻ của mình là tiếng Wales trong những dịp thân mật, đồng thời Wales cũng là ngôn ngữ được giảng dạy bắt buộc trong các trường học ở đây. Về tôn giáo chính thức của Vương quốc Anh là Cơ đốc giáo. Đây cũng là tôn giáo thịnh hành nhất ở Vương quốc Anh, chiếm 59,5% dân số. Ngoài ra còn có Hồi giáo chiếm 4,4%, Ấn Độ giáo chiếm 1,3% dân số, Chủ nghĩa vô thần chiếm 25,6%. Các tôn giáo khác và những người chưa xác định được tôn giáo chiếm 9,2% dân số. Về kinh tế, trái ngược với sự khiêm tốn của lãnh thổ, Vương quốc Anh đã là một quốc gia thương mại hàng đầu trong hơn 500 năm. Trong thế kỷ 18, cuộc cách mạng công nghiệp lần đầu tiên trên thế giới bắt đầu ở Vương quốc Anh này, mở đầu với sự cơ giới hóa ngành dệt may. Lúc bấy giờ, các nhà máy dệt đều phải đặt gần sông để lợi dụng sức chảy của nước. Điều đó gây bất tiện ở nhiều mặt. Năm 1784, James Watt, phụ tá thí nghiệm của một trường đại học, đã phát minh ra máy hơi nước. Nhờ phát minh này, nhà máy dệt có thể đặt ở bất cứ nơi nào và được coi là một cột mốc mở ra quá trình cơ giới hóa. Điều này đã giúp Vương quốc Anh trở thành quốc gia hùng mạnh nhất vào thời điểm đó, và cho đến ngày nay vẫn là một trong những nền kinh tế lớn nhất trên thế giới, với GDP danh nghĩa năm 2020 là 2.710 tỷ USD, tương đương với GDP của Ấn Độ và đứng thứ 5 toàn cầu. Theo đó, GDP bình quân đầu người là 40.279 USD. Nếu có dịp ghé thăm đất nước xinh đẹp này của châu Âu, bạn không thể bỏ qua một số điểm sau. Thành phố Edinburgh. Đây là thành phố thủ đô của Scotland, nằm về phía bắc của nước Anh. Edinburgh gây thương nhớ với khách du lịch bởi vẻ đẹp cổ kính, xen lẫn lãng mạn và hiện đại của mình. Đến đây, bạn sẽ được ngắm nhìn tòa lâu đài Edinburgh tráng lệ, nằm trên một ngọn đồi dốc ngay trung tâm thành phố, hay đi dạo quanh những con đường quanh co ngập tràn dấu tích lịch sử, hoặc hòa mình vào không khí sôi động của những màn trình diễn tuyệt vời trên đường phố.
Thành phố York. Đây là thành phố cổ kính bậc nhất của nước Anh, ẩn mình bên hợp lưu của hai dòng sông Ouse và Forth thơ mộng. York như bước ra từ trong câu chuyện cổ tích đầy phép thuật với những tòa lâu đài, thành cổ kỳ vĩ. Thành phố cũng sở hữu bộ sưu tập khổng lồ các di sản lịch sử và nghệ thuật phong phú. Những điểm tham quan nổi tiếng ở đây là thánh địa York Minster, thành York, bảo tàng lâu đài York và hẻm Shamble. Thành phố Manchester. Khác với vẻ cổ kính của York, Manchester là một đô thị sôi động và nổi tiếng là thánh địa bóng đá của đất nước. Cả hai câu lạc bộ vang danh thế giới là Manchester City và Manchester United đều nằm trong thành phố này. Bên cạnh đó, trung tâm thành phố còn có hàng trăm quán bar và trung tâm giải trí sầm uất, luôn sẵn sàng phục vụ du khách cả ngày lẫn đêm. Con đường khổng lồ Giant's Causeway. Đây là điểm tham quan tự nhiên nổi tiếng bậc nhất ở Bắc Iceland, được hình thành từ kết quả của những lần phun trào núi lửa thời cổ đại. Giant's Causeway hiện có khoảng 40.000 cột đá ba gian khổng lồ xếp khít nhau như được sắp đặt bởi một bàn tay vô hình nào đó. Với cảnh quan ngoạn mục như vậy, khu vực này được cho là điều kỳ diệu của thiên nhiên và đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 1986. Ngoài ra, bạn cũng có thể tham khảo một số địa điểm khác như thành phố cảng Liverpool, thủ đô Cardiff của xứ Wales, vườn quốc gia Lake District, hẻm đá vôi Cheddar, hồ nước ngọt Loch Ness, bãi biển White Rocks và hàng trăm lâu đài cổ kính khác. Vậy là chúng ta đã khép lại hành trình khám phá Vương quốc Anh. Các bạn thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận cho 5 phút thôi và mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.